Mời quý vị và các bạn nghe tiếp tập truyện Hành trình giải oán, tập 2, Lời tiên tri của Cao Biền. Ánh nắng ngoài hiên mỗi lúc một rực hơn, phủ xuống khu vườn một màu vàng ấm. Những giọt sương còn đọng trên lá cũng dần tan biến dưới ánh mặt trời đầu ngày. Chỉ có bầu không khí trong căn phòng vẫn lặng như mặt nước, như thể mỗi người đều đang chìm trong những suy nghĩ riêng sau câu chuyện vừa khép lại. Thầy ngồi trầm ngâm một lúc lâu, ánh mắt ông hướng về khu vườn phía trước, nơi những tán cây khẽ lay động trong làn gió nhẹ. Rồi ông chậm rãi cất tiếng. Có nhiều truyền thuyết kể rằng các triều đại phương Bắc từng cử những thầy phong thủy sang nước Nam để tìm long mạch và các vùng đất hội tụ sinh khí. Người được nhắc đến nhiều nhất là Cao Biền. Tôi từng đọc không ít tài liệu về Cao Biền, nhưng phải đến lúc này tôi mới hiểu vì sao câu chuyện ông sang trấn yểm long mạch nước Nam vẫn được lưu truyền suốt hơn 1000 năm trong ký ức của nhiều thế hệ người Việt. Như đọc được suy nghĩ của tôi, thầy tiếp tục. Chuyện ấy không chỉ là lời truyền miệng, nhiều thư tịch xưa cũng đã ghi chép lại. Còn những điều thầy biết là do chính Cao Biền nói. Thầy đã gọi ông ta về để hỏi tội. Anh Quyên và vợ chồng Quỳnh nhìn thầy với ánh mắt kinh ngạc. Riêng anh em chúng tôi thì không lấy làm ngạc nhiên. Những việc như vậy đã diễn ra không ít lần. Với thầy, đó chỉ là một phần trong công việc hàng ngày. Dẫu vậy, lần này tôi vẫn không khỏi bồi hồi. Tôi chợt nhớ đến Lĩnh Nam Chích Quái, Việt Điện U Linh và Việt Nam Sử Lược. Trong những trang sách ấy đều có nhắc đến Cao Biền đi khắp Giao Châu, tìm những vùng đất linh thiêng của nước Nam để trấn yểm long mạch. Lần đầu tiên, tôi có cảm giác những câu chuyện được lưu truyền hơn 1000 năm ấy có lẽ không chỉ đơn thuần là truyền thuyết. Thầy nhấp một ngụm trà đã nguội. Ánh mắt ông vẫn hướng ra khoảng vườn xanh mướt trước mặt. Giọng ông trầm xuống. Ai tin hay không tin, thầy không quan trọng. Điều quan trọng là các con phải hiểu vì sao người ta lại làm như vậy. Ông ngừng lại vài giây rồi tiếp tục. Người phương Bắc hiểu rất rõ giá trị của các linh huyệt. Chính vì thế mới có chuyện vua Đường sai Cao Biền sang nước Nam. Mệnh lệnh rất rõ ràng, phải phá cho bằng hết những linh huyệt quan trọng của nước Nam. Anh Quyên khẽ siết chặt hai bàn tay đặt trên đầu gối. Quỳnh đưa mắt nhìn chồng rồi lại nhìn sang thầy, như muốn hỏi điều gì, nhưng cuối cùng vẫn giữ im lặng. Ông tiếp tục. Vì họ hiểu rằng chừng nào những linh huyệt ấy còn nguyên vẹn, chừng đó nước Nam vẫn sẽ sinh ra người tài, sinh ra những bậc minh quân, những con người đủ trí tuệ và khí phách để chống lại mọi cuộc xâm lăng. Thầy đặt chén trà xuống bàn. Ông nhìn về dãy núi xa mờ ngoài ô cửa, ánh mắt bình thản nhưng sâu thẳm. Rồi ông nói chậm rãi từng lời. Muốn chiếm được nước Nam, trước hết phải khóa được sinh khí của nước Nam. Không khí trong căn phòng như đặc quánh lại. Tôi nghe rõ cả tiếng kim đồng hồ treo tường nhích từng nhịp phía sau lưng. Ngoài hiên, nắng đã lên cao. Tiếng chim vẫn ríu rít trên những tán cây. Gió vẫn nhẹ nhàng đưa hương cỏ mới vào căn phòng. Câu nói của thầy vẫn lặng lẽ vang lên trong tâm trí mỗi người. Muốn chiếm được nước Nam, trước hết phải khóa được sinh khí của nước Nam. Tất cả đều cảm nhận được rằng phía sau câu chuyện về Cao Biền là cánh cửa mở vào những bí mật đã ngủ yên suốt nhiều thế kỷ trên mảnh đất hình chữ S. Thầy đưa mắt nhìn về dãy núi phía xa. Một lúc sau, ông chậm rãi cất tiếng, như đang lần dở từng trang ký ức đã ngủ yên suốt hơn 1000 năm. Cao Biền đi khắp non sông nước Nam, tìm đủ mọi cách để trấn yểm, nhưng cuối cùng hắn vẫn phải viết một tờ tấu gửi về vua Đường. Thầy dừng lại trong giây lát rồi nói tiếp.
Trong tờ tấu ấy chỉ ghi một ý: thần đã làm hết mọi việc bệ hạ giao phó, nhưng còn 4 linh huyệt, thần không thể nào phá nổi, chúng quá mạnh. Ông khẽ lắc đầu, từ từ xòe bàn tay ra trước mặt. Thật ra không phải 4, 5 ngón tay ông mở rộng, mà là 5. Cả căn phòng như nín thở, ánh mắt mọi người đều dõi theo từng cử chỉ của thầy. Ông tiếp tục. Ở linh huyệt thứ 5, Cao Biền mang chính hài cốt ông nội mình từ phương Bắc sang để trấn giữ. Nhưng rồi hắn hiểu rằng vùng đất này sẽ không bao giờ thuộc về mình, không thể mang hài cốt trở lại. Hắn đành nghiền nhỏ rồi rắc xuống linh huyệt. Thầy ngước nhìn khoảng trời ngoài hiên. Giọng ông vẫn đều đều, nhưng mỗi lời nói ra đều khiến người nghe như nhìn thấy khung cảnh của hơn 1000 năm trước. Đúng lúc ấy, một đàn chim lớn bất ngờ xà ngang bầu trời. Hàng nghìn đôi cánh quạt lên những luồng gió mạnh. Tro cốt vừa rắc xuống lập tức bị cuốn tung khắp nơi. Khóe môi thầy khẽ nở một nụ cười. Cao Biền chỉ biết đứng lặng. Ông ta hiểu rằng duyên của mình không đủ. Thầy quay sang nhìn chúng tôi. Linh huyệt ấy chính là hàm rồng. Một cơn gió nhẹ lùa qua hiên nhà. Những lá cây xào xạc bỗng trở nên rõ hơn trong không gian tĩnh mịch. Trong thoáng chốc, tôi như nhìn thấy người đàn ông hơn 1000 năm trước giữa đất trời nước Nam, bất lực dõi theo hàng nghìn cánh chim cuốn tung lớp tro cốt vừa rắc xuống linh huyệt. Khoảnh khắc ấy dường như đã khép lại mọi toan tính của ông ta. Thầy nhấp một ngụm trà rồi chậm rãi nói tiếp. 4 linh huyệt còn lại, hắn hoàn toàn bất lực. Ông đặt chén trà xuống bàn, tiếng sứ khẽ chạm mặt gỗ. Trong tờ tấu gửi vua Đường, Cao Biền còn để lại một lời tiên đoán. Giọng thầy chậm lại, từng câu từng chữ được nhấn rõ như khắc vào khoảng lặng của căn phòng. Sau 100 năm, nước Nam sẽ có người xuất hiện để trông giữ linh huyệt thứ nhất. 400 năm sau sẽ có người trông giữ linh huyệt thứ hai. 600 năm sau sẽ có người trông giữ linh huyệt thứ ba. Và đúng 1000 năm sau sẽ có người trông giữ linh huyệt cuối cùng. Tôi bất giác nhìn sang thầy. Gương mặt ông vẫn bình thản, ánh mắt sâu thẳm như đang nhìn xuyên qua lớp bụi mờ của thời gian. Còn tôi bỗng có cảm giác câu chuyện của hơn 1000 năm trước như đang hiện diện ngay trong căn phòng nhỏ này, như một mạch ngầm nối quá khứ với hiện tại. Thầy đưa mắt nhìn khắp căn phòng. Giọng ông vẫn trầm và chậm. Và lịch sử đã diễn ra đúng như lời tiên tri ấy. Ông giơ một ngón tay. 100 năm sau, nhà Lý xuất hiện. Vùng đất ấy ngày nay còn đền thờ Lý Bác Đế, nơi ghi dấu 8 đời vua Lý. Rồi ông mở thêm 3 ngón tay. 400 năm sau đến thời nhà Trần, sau chiến thắng quân Nguyên Mông, khi mới 41 tuổi, vua Trần Nhân Tông nhường ngôi cho con rồi lên yên tử tu hành. Ông khép bàn tay lại, dừng một lát như để chúng tôi kịp ghi nhớ. 600 năm sau là nhà Lê. Sau khi đánh thắng quân Minh, Nguyễn Trãi 2 lần trở về Côn Sơn Kiếp Bạc. Ông ngẩng đầu nhìn về khoảng trời ngoài cửa. Giọng nói bỗng chậm hẳn lại. Và hơn 1000 năm sau, Bác Hồ trở về Đá Trong. Thầy mỉm cười. Các cô chú thử nghĩ xem. Ông nhìn từng người trong căn phòng. Một đất nước nhỏ bé, diện tích và dân số đều kém xa phương Bắc. Nếu chỉ nhìn bằng sức người thì làm sao có thể đi qua hàng nghìn năm lịch sử, trải qua nhiều cuộc chiến tranh chống ngoại xâm mà vẫn đứng vững. Một cơn gió nhẹ lướt qua khu vườn, làm những tán lá khẽ rung lên trong nắng. Thầy đưa mắt nhìn ra khoảng trời trước hiên, rồi chậm rãi nói. Những gì chúng ta nhìn thấy chỉ giống như phần nổi của một tảng băng. Đằng sau đó còn có những quy luật mà khoa học hôm nay chưa giải thích được hết. Có những giá trị vô hình vẫn luôn luôn âm thầm nâng đỡ dân tộc này. Thầy ngừng lại một lát. Mọi ánh mắt vẫn hướng về phía thầy.
Rồi giọng thầy trở nên trầm hơn. Chính vì thế, nước Việt chưa bao giờ thiếu người tài. Mỗi khi đất nước lâm nguy, lại có những con người xuất hiện đúng lúc để gánh lấy sứ mệnh của thời đại. Ông nhìn khắp căn phòng, ánh mắt hiền từ nhưng đầy chắc chắn. Người xưa nói, hào kiệt đời nào cũng có. Đó không chỉ là một lời đúc kết lịch sử, mà còn là một quy luật của dân tộc này. Nắng vẫn trải vàng trên những tán cây, gió vẫn đưa hương cỏ thoảng vào căn phòng như từ đầu buổi sáng. Một lúc sau, thầy bất chợt quay sang Tùng. Con nhìn vào tim con bé này xem còn không. Tùng khép mắt, lặng im quan sát khá lâu rồi mới đáp. Bây giờ thì không thấy nữa ạ, nhưng phần bụng và phần phụ vẫn còn. Thầy khẽ gật đầu. Điều đó là chắc chắn rồi. Ông nói tiếp. Bây giờ đặt bông sen vào đan điền rồi quay thật mạnh. Giọng thầy dứt khoát hơn. Xem còn đứa nào không, quay mạnh. Tùng lại chìm vào trạng thái tập trung. Một lúc sau anh khẽ thở ra. Thầy quay thì nó tan hết rồi ạ. Chỉ còn một số cái oán nằm trong thận thôi. Bắt một cái oán ra đây. Dạ nó ra đây rồi ạ. Cuộc đối thoại vẫn tiếp diễn giữa không gian tĩnh lặng. Mày là oán họ Nguyễn à? Đúng. Oán hận đời thứ bao nhiêu? Đời thứ 8. Mày gốc X hay gốc Việt Nam? Việt Nam. Thầy nhìn rất lâu. Có thật không? Ông ngừng lại giây lát rồi nói. Tao bọc trái tim mày bằng bông sen yêu thương. Nếu vượt qua được thì tao cứu. Dạ. Có vượt qua được không? Dạ được ạ. Thầy khẽ gật đầu. Mày gọi tất cả ra đây, tao cứu hết. Tất cả oán hận của cái họ ấy. Ngồi bên cạnh, tôi lặng lẽ quan sát tất cả. Điều khiến tôi ấn tượng trong cách xử lý của thầy không phải là những câu hỏi hay những điều mắt thường không thể nhìn thấy, mà là cách thầy đối diện với mọi sự tồn tại. Dù là oán hận hay những thực thể xa xôi, lựa chọn đầu tiên của ông luôn là hóa giải bằng yêu thương, giúp họ trở về trạng thái cân bằng. Chỉ khi một thực thể không còn khả năng chuyển hóa, trong nó chỉ có tội ác và bóng tối, không còn le lói dù chỉ một mầm thiện, thầy mới hủy diệt tận gốc, xóa bỏ toàn bộ mã nguồn tạo ra nó và toàn bộ thế giới của nó. Bông sen ấy là một pháp khí đặc biệt mà thầy mang về từ những thế giới rất xa ngoài vũ trụ, cách trái đất hàng tỷ năm ánh sáng. Trong bông sen chứa một nguồn năng lượng kỳ lạ, năng lượng của sự sống, sự hồi sinh và lòng yêu thương thuần khiết. Khi thầy đặt bông sen vào trái tim một kẻ đã chìm sâu trong tội ác, nguồn năng lượng yêu thương thuần khiết ấy sẽ khiến nó không thể chịu đựng nổi. Nó đau đớn, quằn quại như bị chính bóng tối bên trong mình thiêu đốt, rồi dần tan rã và biến mất khỏi vũ trụ. Nhưng với những thực thể vẫn còn sót lại chút thiện lương hay vẫn còn khả năng thức tỉnh, bông sen lại không hủy diệt họ. Ngược lại, nó chữa lành, nó đánh thức phần ánh sáng đã bị chôn vùi từ rất lâu trong tâm hồn họ, giúp họ tìm lại điều tốt đẹp đã mất và quay trở về con đường đúng đắn, trở về nơi khởi đầu của chính mình. Rồi thầy quay sang Quỳnh, khẽ mỉm cười hiền từ. Người cô lúc nào cũng lạnh như cục đá. Người ta chỉ cần mang một đôi tất là đủ, còn cô phải mang đến 3 đôi mới chịu được lạnh. Nghe đến đó, đôi mắt Quỳnh đỏ hoe. Có lẽ suốt nhiều năm chưa từng có ai nói đúng những gì chị vẫn lặng lẽ chịu đựng. Trên gương mặt người phụ nữ ấy, lần đầu tiên kể từ khi bước vào căn phòng, tôi thấy sắc mặt chị hồng hào hơn đôi chút, như ngọn lửa nhỏ vừa được nhen lên sau những ngày dài chìm trong giá lạnh và kiệt sức. Không khí trong căn phòng cũng dịu lại. Đúng lúc ấy, anh Quyền khẽ cất tiếng. Thầy xem giúp chồng của Quỳnh có vấn đề gì không ạ? Thầy quay sang nhìn người đàn ông ngồi cạnh Quỳnh, nở một nụ cười nhẹ. Thoát làm sao được? Theo nguyên lý bình thông nhau, nằm cạnh nhau thì thoát làm sao được?
Rồi ông nhìn cả hai vợ chồng và nói bằng giọng điềm tĩnh: Không chỉ vậy đâu, cả ba đứa con của cô cũng đều mất linh hồn hết rồi. Không biết đã tự kỷ chưa, nhưng nếu cứ để như thế này thì tương lai gần rất khó thoát. Câu nói vừa dứt, căn phòng như lặng đi. Quỳnh khẽ cúi đầu: Dạ vâng ạ. Anh Quyên sững người. Người chồng ngồi bên cạnh cũng siết chặt hai bàn tay, ánh mắt không giấu nổi sự bàng hoàng. Không ai nói thêm điều gì. Mỗi người dường như đều đang lặng lẽ đối diện với những suy nghĩ của riêng mình. Tất cả đều hiểu rằng những gì vừa diễn ra mới chỉ là sự khởi đầu. Phía sau người phụ nữ đang ngồi trước mặt không chỉ có một người chồng, ba đứa con, mà còn có cả một mảnh đất vẫn mang trong mình những dấu vết của quá khứ chưa được hóa giải. Và đó cũng là lý do khiến ngày hôm sau chúng tôi tiếp tục theo thầy đến ngôi nhà của Quỳnh. Hết tập 2. Mời quý vị và các bạn đón đọc tập 3, Oán kết từ quá khứ.